Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh của mình ha. Hôm nay buổi chiều trời mưa, mình cho cá bảy màu ăn, cho coi rết e ăn rồi. Phát hiện nó đẻ cá con rồi nè. Nè. Thấy không? Có cá con bơi đó bạn. Mình pin cho bạn thấy. Đây là bạn. Cá bố mẹ này nè. Chắc cũng được mười mấy con. Còn đây là cá rứa kiếm nè. Cháo rồi. Còn đây. Đây. Mới cho nó ăn cám. Là bình thường. Ừ. Ăn thứ hai mà. Đây cũng biết sọt. Đây cũng biết kiếm đơn. Đây là cũng lavender rồi vin xanh cầm đống chân rồi. Tạm biệt các bạn nha, các bạn yêu thích nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn.